Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Vì trong tuần trước mình khá là bận nên tuần này mình đã trở lại và đền bù cho các bạn với một video thật là chi tiết về món bánh được rất nhiều người yêu thích. Một món bánh có xuất xứ từ Pháp, đó là bánh mì hoa cúc hay bánh brioche. Đây là một trong các dòng bánh mì nổi tiếng nhất ở Pháp với thành phần nhiều bơ và trứng, giúp cho các thớ bánh được đậm đà, thơm ngon và thực sự rất mềm xốp. Riêng về bánh brioche thôi thì cũng đã có rất nhiều loại bánh khác nhau với nhiều biến tấu cả về thành phần, tỷ lệ bơ bột và hình dáng. Tuy nhiên thì thành phần chủ yếu của nó vẫn là trứng và bơ với khối lượng vào khoảng ít nhất 40% lượng bột. Mình cũng không rõ là tại sao bánh brioche này khi về đến Việt Nam lại có tên là bánh mì hoa cúc nữa. Vì thường thì người ta thêm nước hoa cam chứ đâu phải nước hoa cúc đâu. Nhưng mà nói chung tên gì cũng không quan trọng là nó rất là ngon. Có rất nhiều công thức bánh này, như hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn công thức truyền thống của Pháp, không dùng đến sữa. Bánh rất là ngon mà đảm bảo nếu các bạn đã từng thử qua sẽ thấy nó vượt xa các món bánh mì ngọt thông thường nhé. Thành phần nguyên liệu mình cần như sau. Với phần bột thì hôm nay mình dùng bột bánh mì có hàm lượng protein 13%. Các bạn cũng có thể dùng bột mì đa dụng hàm lượng protein 11% và mình sẽ không dùng được bột mì số 8 hay bột bánh ngọt nhé. Nếu các bạn ở châu Âu thì có thể tìm bột mà người ta ghi là bột dùng cho bánh brioche. Ở các nơi khác thì mình không biết như thế nào, nhưng mà bột này thì nó cũng sẽ có hàm lượng protein 13%. Người ta sẽ pha thêm một chút bột trứng thì sẽ làm cho ruột bánh của mình hơi vàng hơn so với bột mì thường một chút. Với trứng thì các bạn cần dùng trứng lớn nặng khoảng 50g một quả, không tính vỏ nhé. Nếu ai dùng trứng bé thì cần cân cho đủ lượng để dùng. Phần còn thừa các bạn có thể bớt lại để quét mặt bánh. Với phần đường thì mình dùng đường vàng nhạt hay đường mía. Mọi người cũng có thể dùng đường thường, đường trắng cũng được nhé. Đây là phần bơ tương đối lạnh. Men thì mình sẽ dùng men instant, có thể trộn trực tiếp vào bột. Nếu bạn nào dùng men cần kích hoạt hoặc men tươi thì tỷ lệ quy đổi như sau. Ở đây thì mình ghi là 4 đến 6g men instant. Thì đối với những bạn nào mà ở nơi có thời tiết khí hậu nóng thì mình chỉ cần dùng 4g để bánh nở tốt và không bị mùi men nhé. Đối với những bạn nào ở nơi khí hậu lạnh, nhiệt độ có thể dưới 20 độ thì mình nên dùng 6g để bánh nở tốt. Và quan trọng nhất là mình phải đảm bảo men còn hoạt động, nếu không thì sẽ hỏng một mẻ bột với nhiều bơ trứng, sẽ rất là phí đó. Phần nước hoa cam hay vani thì để tạo mùi vị cho bánh thôi, mà nếu mọi người không có cũng có thể bỏ qua. Ngoài ra hôm nay thì mình có dùng thêm một thành phần là bột sư tử để tạo màu vàng và thêm mùi vị cho bánh. Khi mình dùng bột này thì mình cảm thấy cũng không cần cho thêm vani nữa. Thành phần này không có quan trọng và mọi người nếu không có thì có thể bỏ qua nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Đầu tiên mình sẽ có phần bơ lạnh. Mình sẽ cắt nhỏ và ta sẽ để bơ vào nhiệt độ phòng. Nếu thời tiết lạnh thì các bạn cần lấy nó ra khỏi tủ lạnh, cắt nhỏ và để vậy ít nhất 1 tiếng nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đập trứng vào âu. Ta cho đường. Lượng đường cho công thức góp phần làm cho bánh của mình có vị hơi ngọt và giống bánh mì ngọt. Còn ở Pháp thì thực ra người ta cũng hay dùng bánh brioche này để thái lát. Ăn về món mặn thì ta sẽ giảm đường đi nhé. Sau đó đến muối. Nếu bạn nào dùng nước hoa cam hay vani thì cũng sẽ thêm vào lúc này. Sau đó thì mình sẽ dây vào bột mì. Mình cũng đã trộn cùng với bột sư tử. Sau đó mình sẽ cho men. Mình sẽ bắt đầu trộn với tốc độ thấp nhất của máy trộn.
Sau khi nó đã tương đối hòa quyện thì mình sẽ đặt đồng hồ 7 phút. Mình sẽ trộn ở tốc độ thấp hay tốc độ 1. Đối với những bạn nào dùng máy để bàn thì mình cũng sẽ trộn ở tốc độ 1 trong vòng 7 phút. Đối với máy cầm tay thì các bạn chú ý là nó phải có công suất trên 350W thì mới có khả năng nhào bột. Máy có công suất nhỏ thì mình sẽ không nhào được, bột có thể quấn vào trục quay và có thể làm hỏng máy nhé. Bột bánh brioche này thì mình sẽ hơi khó trộn bằng tay vì nó rất là dính. Và thêm vào đó khi trộn với lượng lớn bơ thì với nhiệt độ của cơ thể nó rất dễ làm bơ bị chảy. Vì thế mọi người nên trộn bằng máy là tốt nhất nhé. Tuy nhiên nếu mọi người ủng hộ thì mình sẽ nghiên cứu công thức và cách làm nhào bột bằng tay. Sau 7 phút thì mình sẽ tăng tốc độ lên tốc độ 3 và đặt đồng hồ 5 phút. Khi nhồi bột với tốc độ cao thì máy và cả bột sẽ rất dễ bị nóng lên. Bột bị nóng lên thì sẽ không tốt cho việc mình trộn với bơ sau này, và nếu nóng quá thì còn có nguy cơ làm chết men nữa. Vì thế các bạn luôn phải canh bột. Nếu khi nào bột hơi nóng thì mình ngừng tay và để bột nguội ở nhiệt độ phòng hoặc trong ngăn mát tủ lạnh nhé. Nếu bạn nào dùng máy làm bánh mì mà không có tốc độ thì mình cứ bật máy và nhồi trong khoảng từng ấy thời gian thôi. Và mình cũng cần canh cho bột không bị nóng lên nhé. Các bạn thấy là bột rất là dính nhưng dần dần thì nó đã tách khỏi âu và cuốn theo ke trộn. Việc nhồi bột trước khi cho bơ vào rất quan trọng. Với tất cả các loại bánh mì thì nếu mọi người muốn bánh dai xé thớ thì mình luôn cho bơ vào sau cùng. Bởi vì bơ là chất béo, nó sẽ bao bọc các sợi gluten trong bột, hạn chế tạo gluten. Đặc biệt với loại bánh nhiều bơ như bánh brioche này thì sau khi cho bơ vào, bột sẽ cần đánh lâu hơn để đạt đến độ kéo màng. Và như vậy thì rủi ro làm cho bơ chảy cũng sẽ cao hơn nhé. Các bạn xem bột của mình sau khi trộn vẫn rất là dính. Nó đã tương đối dai và có thể hơi kéo màng được dù vẫn có thể bị đứt. Nếu thấy bột chưa đạt thì mọi người có thể đánh thêm một chút, tối đa là thêm 5 phút thôi nhé. Trước khi cho bơ vào thì mình sẽ cần kiểm tra nhiệt độ của khối bột. Nếu bột quá nóng thì mọi người cần đậy kín bột và để nó nghỉ ở nhiệt độ phòng hoặc trong tủ lạnh ngăn mát đến khi nó mát trở lại. Đối với những bạn nào dùng máy làm bánh mì ấy, thì sau một thời gian đánh lồng máy sẽ khá là nóng. Vì thế mình sẽ không thể cho bơ vào ngay lập tức mà cần để cho nó nghỉ, cho máy và bột nguội trở lại. Khi bột và máy đã nguội thì mình có thể cho từ từ bơ vào trộn đều. Bơ của mình để nhiệt độ phòng khá là mềm, nó có thể dễ dàng quết được nhưng hoàn toàn không bị chảy nước nhé. Ngoài ra với một số loại máy nhồi bột bánh mì, khi hoạt động thì bên trong lồng của nó sẽ tương đối nóng. Vì thế mọi người có thể rút ngắn thời gian để nguội bơ và có thể dùng bơ cứng hơn, hay nói cách khác là lạnh hơn một chút nhé.
Do bột của mình đã trộn đạt rồi nên hầu như sau khi cho hết sờ bơ thì bột của mình cũng sẽ dai và kéo màng. Như vậy là mình rút ngắn được thời gian đánh bơ, tránh làm bơ chảy và bị tách nước. Sau khi trộn xong thì mình sẽ để bánh vào ô sạch. Mình sẽ ủ bánh ở nhiệt độ phòng trong khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Mọi người chú ý là nhiệt độ ủ không được quá nóng, đặc biệt là bánh này thì sẽ cần ủ với nhiệt độ thấp hơn so với nhiệt độ ủ bánh thông thường, nghĩa là không quá 25 độ. Vì thế đối với bánh này mình cũng cần ủ lâu hơn một chút để bánh nở nhé. Sau khi bột đã tương đối lớn thì mình sẽ cho bánh vào tủ lạnh ngăn mát, ủ thêm trong vòng ít nhất 4 tiếng đồng hồ để bột lạnh. Ta sẽ dễ thao tác hơn và cũng sẽ làm cho các hương vị có thời gian để hình thành trong bánh, làm bánh của mình thơm ngon hơn nhé. Sau khi bột đã ủ lạnh thì mình có thể chia bột thành các viên nhỏ. Mình chỉ cần cán dẹt các viên bột ra là được. Khi lấy bột từ tủ lạnh ra thì bột có thể nở thêm, tuy nhiên thì mọi người không cần phải nhào nặn gì. Việc nhào nặn quá nhiều thì sẽ làm bơ chảy và bột có thể bị co lại và dai, dẫn đến khó tạo hình nhé. Sau đó gập lại thành các sợi thuôn dài. Mọi người có thể dùng bột mì làm bột áo nhưng mình cũng không cần dùng quá nhiều đâu nhé. Sau đó ta chống dính khuôn bằng bơ rồi với khuôn kim loại. Mình dùng khuôn silicone nên sẽ không cần chống dính nữa và cho bánh vào luôn. Mọi người làm vài mẻ thì sẽ điều chỉnh được lượng bột cho phù hợp với khuôn của mình. Như mình thì mình đã phải cắt bỏ 2 đầu bột vì tạo hình hơi dài. Tổng cộng với định lượng của mình thì với khuôn chữ nhật 23cm thì mình sẽ chỉ cần dùng 3 viên bột, mỗi viên 130g. Tuy nhiên thì khuôn của mình sẽ thấp hơn so với một số khuôn làm bánh mì, vì thế nên mọi người cần điều chỉnh cho phù hợp nhé. Mình sẽ để bánh ủ trong khuôn ở nhiệt độ phòng đến khi bánh nở gấp đôi. Một xu hướng ở Việt Nam là mọi người thường thích bánh sau khi nướng kiểu nở xé bím, thì mình thấy việc này cũng khá nghiêng về hình thức thôi, chứ thực ra không liên quan mấy đến độ ngon. Sau khi thử nghiệm thì mình thấy để bánh nở xé bím thì mọi người chỉ cần để bánh ủ cao hơn nửa khuôn là ta đã có thể quét trứng đem đi nướng được rồi. Mọi người cứ quét một lượng thoải mái trứng và đặc biệt trong các viền bột bánh, nó sẽ dễ xé thớ hơn nhé. Một số nguyên nhân có thể khiến cho bánh của bạn không xé thớ được. Thứ nhất là do bánh ủ quá lâu. Thứ hai là tết bột quá chặt hoặc bột quá dính. Vì thế khi bánh ủ trong các khuôn, các sợi bột sẽ dính vào nhau và không thể tách ra được nữa.
Với trường hợp 2 thì mọi người trong lúc tạo hình, nếu thấy các sợi bột dính quá thì có thể áo nhẹ một lớp bột là được nhé. Một lưu ý nữa là mình chỉ ủ đến nửa khuôn, không có nghĩa là mình sẽ ủ ít đi, vì nếu mình ủ ít thì sẽ làm các thớ bánh của mình chặt, dai và không được bông xốp. Khi đó thì mọi người cần chú ý nặn bánh sao cho chỉ vừa khoảng 1/4 khuôn thôi. Như vậy bánh nở ra sẽ vừa đủ độ xé thớ mà vẫn có độ xốp. Sau khi đã kết trứng thì mình sẽ nướng bánh trong lò đã làm nóng ở 170 độ C. Đối với lò nướng trong gia đình tương đối nhỏ thì mình sẽ để một cốc nước trong lò nướng cùng với bánh để tránh làm vỏ bánh bị quá khô cứng sau khi nướng. Thêm vào đó thì hơi nước cũng giúp điều hòa nhiệt tốt hơn, đặc biệt đối với những lò mà không có quạt tản nhiệt, và giúp cho mặt bánh được vàng đều hơn nhé. Tổng cộng thời gian nướng của mình là 25 đến 30 phút. Sau khoảng 15 đến 20 phút thì bánh sẽ bắt đầu xé thớ. 5 phút tiếp theo thì mặt bánh sẽ hơi vàng. Khi này thì mọi người có thể che một cái giấy bạc lên mặt bánh để bánh không bị cháy xém, và nướng thêm cho đủ thời gian để bánh vàng đều các cạnh nhé. Bánh khi nướng và sau khi ra lò đều thơm nước mũi, các thớ bánh dai, xé sợi và có màu hơi vàng nhạt do bột sư tử. Vậy là mình đã giới thiệu xong cho các bạn cách làm món bánh mì hoa cúc truyền thống của Pháp. Nếu các bạn thích hãy nhấn nút like và đăng ký kênh của mình. Nếu mọi người ủng hộ thì mình sẽ làm thêm nhiều công thức bánh mì ngọt, đặc biệt là cho món bánh mì hoa cúc này nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.